Tam Thái Tử, cái tên này sẽ khiến bạn nghĩ về điều gì? Có phải là một thương hiệu nước tương hay không? Tam Thái Tử chúng ta đang nhắc đến ở đây là một khu vực địa lý, một nơi đã chôn vùi biết bao nhiêu giấc mơ. Nguồn gốc chính xác của tên gọi Tam Thái Tử vẫn chưa được xác định rõ ràng và người ta cũng không biết gốc gác của cụm từ Tam Thái Tử là từ đâu. Một số thì cho rằng tên gọi này xuất phát từ tên của một công ty nào đó tên là công ty Tam Thái Tử hoặc một khu vực cụ thể nào đó, nhưng mà thông tin này nhìn chung là chưa được xác minh. Khu Tam Thái Tử ở Campuchia, cái tên nghe đã thấy bí ẩn, gợi lên hình ảnh của một vùng đất nằm ngoài vòng kiểm soát, nơi pháp luật dường như chỉ là một khái niệm rất mơ hồ của giang hồ. Đây không phải là một địa danh được vẽ rõ ràng trên bản đồ hành chính, mà là một cách gọi ẩn ý, ám chỉ những khu vực phức tạp gần với biên giới Campuchia. Đây là nơi có tiền, có tội phạm và có cả tội ác. Như vậy, khái niệm Tam Thái Tử không phải là một địa điểm cố định, mà là tập hợp những vùng đất nằm rải rác ở các khu vực biên giới của Campuchia. Nổi bật nhất là những thành phố như là Ba Vẹt thuộc tỉnh Svay Rieng gần cửa khẩu Mộc Bài của Việt Nam, Poipet giáp với Thái Lan và thậm chí là cả Sihanoukville, thành phố biển từng là thiên đường cờ bạc một thời. Vị trí địa lý của những khu vực này không phải là ngẫu nhiên. Chúng có một điểm chung, đó là chúng nằm ngay những khu vực giao thương, nơi dòng người, nơi hàng hóa và cả những ý đồ đen tối chảy qua không ngừng nghỉ. Các khu vực này còn có thêm một điểm chung nữa. Thường thì người Trung Quốc sẽ đông hơn cả người Campuchia. Bảng hiệu tiếng Hoa cũng xuất hiện khắp nơi và nhiều khu vực được kiểm soát chặt chẽ bởi các ông trùm xã hội đen mà chính quyền cũng khó can thiệp. Ba Vét là một ví dụ. Nó chỉ cách biên giới của Việt Nam vài bước chân, là một cửa ngõ tự nhiên cho những ai muốn vượt qua ranh giới quốc gia mà không cần quá nhiều giấy tờ. Địa hình nơi đây chẳng có gì đặc biệt, chủ yếu là những khu vực phẳng lì, xen lẫn vài con đường bụi bặm dẫn vào những tòa nhà cao tầng mọc lên như nấm. Nhưng chính sự gần gũi với biên giới đã biến nó trở thành một điểm nóng của các hoạt động kinh tế ngầm. Đó là phần gần Việt Nam, còn gần Thái Lan đó là Poipet, nơi khách Thái Lan vốn bị cấm cờ bạc ở nước mình cũng ùn kéo sang để thử vận may tại Campuchia. Còn Sihanoukville với đường bờ biển dài và cảng biển nhộn nhịp từng là nơi các nhà đầu tư Trung Quốc đổ tiền xây dựng casino, khách sạn để biến nó trở thành một Macau thứ hai, nhưng giờ đây lại mang tiếng là ổ tội phạm. Điều thú vị mà cũng rất đáng sợ là những khu vực này thường nằm trong những vùng xám về mặt địa lý, tức là nó không quá xa để chính quyền trung ương không biết, nhưng cũng không quá gần để có thể kiểm soát chặt chẽ. Chúng như những ốc đảo giữa lòng Campuchia, nơi địa lý không chỉ là yếu tố tự nhiên mà còn là bàn đạp cho sự hỗn loạn. Nằm ở vùng xám, vậy thì ai là chủ nhân của các khu Tam Thái Tử? Nói đến chính trị và những chủ nhân thực sự ở Tam Thái Tử, bạn sẽ nhìn thấy một bức tranh vừa rõ ràng lại vừa mù mờ. Về lý thuyết thì Campuchia là một quốc gia có chủ quyền với Đảng Nhân dân Campuchia của Thủ tướng Hun Sen, ngày nay là Chủ tịch Thượng viện, nắm quyền gần như tuyệt đối và con trai ông đang là Thủ tướng. Nhưng khi bước chân vào những khu vực như Tam Thái Tử thì người ta sẽ phải đặt câu hỏi, luật pháp ở đây là luật của ai hay là luật rừng? Những khu vực này thường được vận hành bởi các nhóm quyền lực không chính thức, từ những ông trùm sòng bạc, các doanh nhân Trung Quốc đến những tổ chức tội phạm xuyên biên giới. Có một thực tế không thể phủ nhận, sự hiện diện của người Trung Quốc và những người nước ngoài ở đây là quá mạnh mẽ. Từ các tòa nhà casino lộng lẫy đến những khu công nghiệp bí ẩn, dòng tiền từ Trung Quốc đã biến Tam Thái Tử thành một lãnh địa kinh tế mà chính quyền Campuchia dường như phải nhượng bộ. Không phải ngẫu nhiên mà người ta lại gọi đây là khu tự trị, không phải vì nó được công nhận chính thức, mà vì thực tế nó hoạt động gần như độc lập với sự kiểm soát của Phnom Penh. Chính quyền Campuchia không hẳn là không biết, thỉnh thoảng họ vẫn mở các đợt truy quét, giải cứu lao động bất hợp pháp hay là triệt phá các đường dây lừa đảo. Dưới áp lực từ cộng đồng quốc tế, từ Trung Quốc, từ Việt Nam, Campuchia đã bắt đầu mạnh tay hơn trong việc kiểm soát Tam Thái Tử. Các năm 2022, 2023, 2024, Campuchia đã mở hàng loạt những chiến dịch truy quét các băng nhóm lừa đảo, giải cứu hàng nghìn lao động bị cưỡng ép làm việc tại đây. Hay ngay như đầu năm 2025, cảnh sát Campuchia cũng phối hợp với lực lượng Việt Nam và Trung Quốc phá một đường dây lừa đảo ước tính khoảng 1.800 tỷ đồng và bắt giữ hàng chục đối tượng, giải cứu rất nhiều người. Tuy vậy, những chiến dịch này cũng chỉ mang tính từng đợt, bởi sau mỗi lần dẹp loạn, các khu vực lại nhanh chóng hồi sinh, thậm chí là còn nhộn nhịp hơn trước. Và thử hỏi, nếu không có áp lực từ các nước láng giềng thì mọi chuyện sẽ ra sao? Nhưng vì sao nó lại hoạt động nhộn nhịp hơn trước? Tại sao lại như thế? Tất cả vì tiền. Các hoạt động ở Tam Thái Tử, từ cờ bạc, lừa đảo đến buôn người, mang lại nguồn lợi khổng lồ và không ít quan chức địa phương được cho là đã nhúng chàm vào đó. Vậy là quyền ở đây không chỉ là quyền của nhà nước Campuchia, mà còn là sự thỏa hiệp ngầm giữa chính quyền và các thế lực ngầm. Chừng nào mà tiền còn đổ vào, chừng đó Tam Thái Tử cũng vẫn sẽ tồn tại
như một vết nhơ của sự phát triển kinh tế nhanh chóng song không bền vững tại Campuchia. Nhưng nếu bạn nghĩ quản lý một quốc gia đã khó, thì quản lý Tam Thái Tử chắc còn là một cơn ác mộng. Những khu vực này là nơi có luật pháp bị bẻ cong đến mức méo mó. Hãy tưởng tượng, một tòa nhà casino có thể biến thành nơi hàng trăm người bị giam lỏng, làm việc như nô lệ thời hiện đại, nhưng bên ngoài lại có bảo vệ vũ trang đứng gác và chính quyền thì chỉ biết ngó lơ. Sự phức tạp lại nằm ở chỗ, không ai thực sự muốn quản lý chặt, hoặc nếu có thì họ cũng không đủ sức. Một phần là do sự chồng chéo quyền lực. Ở cái cấp địa phương của Campuchia, cảnh sát và quan chức thường bị mua chuộc hoặc không đủ nguồn lực để đối phó với các tổ chức tội phạm có vũ khí và tiền bạc dồi dào. Ở cấp trung ương thì chính quyền Campuchia phải cân nhắc lợi ích kinh tế. Những khu vực này dù sao cũng mang lại doanh thu từ thuế dù ít ỏi và cũng thu hút đầu tư nước ngoài. Nhưng cái giá phải trả là sự mất kiểm soát. Sự phức tạp của Tam Thái Tử còn đến từ yếu tố của các nước láng giềng. Tam Thái Tử ở đây rõ ràng không chỉ là vấn đề nội bộ của Campuchia mà còn liên quan đến Việt Nam, Thái Lan và cả Trung Quốc. Ví dụ, các nạn nhân người Việt bị lừa sang đây thường xuyên được giải cứu nhờ sự phối hợp giữa công an Việt Nam và Campuchia. Nhưng các ông trùm đứng sau lại hiếm khi bị bắt. Điều này cho thấy một mạng lưới quản lý quá lỏng lẻo, nơi mỗi bên có lợi ích riêng và không ai muốn đập nát hoàn toàn cái ổ vàng này, nhất là bên cầm quyền của Campuchia. Giờ đến câu hỏi phức tạp nhất, Tam Thái Tử có thực sự là một khu tự trị hay không? Nếu mà hiểu tự trị theo nghĩa chính thức, tức là một vùng đất có chính quyền riêng được pháp luật công nhận, thì câu trả lời chắc chắn là không. Campuchia không có bất kỳ văn bản nào công nhận những khu vực này là tự trị. Nhưng mà nếu nhìn vào thực tế, bạn sẽ thấy nó rất giống một khu tự trị. Vì sao? Vì ở đây, luật pháp Campuchia gần như không có hiệu lực thực sự. Các khu vực này tự vận hành theo luật rừng. Ai có tiền, có súng, có quan hệ, người đó làm vua. Chúng giống như những tiểu vương quốc nhỏ bé, nơi các ông trùm, những doanh nhân ngoại quốc nắm quyền sinh quyền sát. Chính quyền Campuchia có thể can thiệp, nhưng thường chỉ làm cho có lệ và sau đó mọi thứ lại đâu vào đấy. Sự tự trị này không phải do ai ban phát, mà do chính sự bất lực và thỏa hiệp của Campuchia đã tạo ra. Tất nhiên, nếu mà gọi nó là khu tự trị hẳn hoi thì cũng hơi phóng đại. Khác với các khu tự trị thực sự, Tam Thái Tử không có ranh giới rõ ràng, không có chính quyền riêng và cũng không có sự đồng thuận chính thức. Nó giống như một vùng xám hơn, nơi luật pháp bị treo lơ lửng và chính quyền thực sự nằm trong tay những kẻ nằm ngoài vòng pháp luật. Đến đây thì nói đến những chiêu trò lừa đảo tại các khu Tam Thái Tử chắc hẳn là không thừa. Thủ đoạn phổ biến nhất ở Tam Thái Tử là chiêu tuyển dụng việc nhẹ lương cao. Ví dụ, bạn đang lướt Facebook, Zalo hay là TikTok, tự nhiên thấy một tin nhắn hay là một bài đăng kiểu như cần tuyển gấp 50 nhân viên làm việc tại Campuchia hoặc là Thái Lan, lương 20 đến 30 triệu một tháng, chỉ cần gõ máy tính và không cần kinh nghiệm. Nghe rất là thú vị. Nhiều người Việt, nhất là mấy bạn trẻ ở quê hay là công nhân thất nghiệp, thấy vậy thì mừng như bắt được vàng. Họ liên lạc, được hứa hẹn đủ thứ, vé xe thì miễn phí, chỗ ở thì xịn, làm ít mà thưởng nhiều. Nhưng sự thật thì sao? Ai cũng rõ rồi. Một chiêu nữa cũng tinh vi, đó là giả danh công an, giả danh cán bộ thuế hay là nhân viên ngành điện, ngành giáo dục để mà lừa qua điện thoại. Ở Tam Thái Tử, những nhóm tội phạm thuê người Việt làm công cụ sống. Họ gọi về Việt Nam, giả vờ nghiêm túc. Alo, tôi là công an phường đây. Chị cần cập nhật căn cước công dân gấp, không là bị phạt. Hay là như kiểu, nhà anh chưa đóng tiền điện, chuyển khoản ngay kẻo bị cắt điện bây giờ. Người nghe hoảng quá, làm theo hướng dẫn, cài một vài mấy cái app lạ lạ, nhập mật khẩu ngân hàng. Và thế là tiền đã bay sang Campuchia. Một hình thức nữa, bạn có bao giờ bị crush nhắn tin trên mạng hay chưa? Ở Tam Thái Tử thì chiêu này cũng khá là phổ thông. Họ sẽ lập profile giả trên TikTok, Zalo hoặc là Facebook. Thế nên tự nhiên có trai xinh gái đẹp vào kết bạn là phải nghi ngờ rồi. Sau đó thì tán tỉnh người Việt rồi rủ rê cùng đầu tư làm giàu. Nạn nhân mới mê quá, đổ tiền vào mấy app đầu tư ảo, sàn Forex hay là tiền điện tử giả mạo. Ban đầu thì cũng lãi thật, nhưng mà rút tiền thì không bao giờ lấy ra được. Như vậy, khu Tam Thái Tử là một hiện tượng kỳ lạ. Vừa là một cơ hội kinh tế, vừa là một cái bẫy chết người. Địa lý của nó quả thật là nằm ở vị trí vàng. Chính trị lại biến nó thành bàn cờ quyền lực, và sự quản lý lỏng lẻo lại khiến nó trở thành thiên đường cho tội phạm. Nó không phải là một khu tự trị theo nghĩa truyền thống, nhưng chắc chắn là một vùng đất sống theo quy tắc riêng, nơi mọi thứ có thể xảy ra, từ những giấc mơ đổi đời đến những cơn ác mộng không lối thoát. Nếu có dịp, bạn có dám đặt chân đến đây để khám phá hay không? Bạn nên cân nhắc kỹ, vì ở Tam Thái Tử, ranh giới giữa thiên đường và địa ngục mong manh hơn bạn đang nghĩ. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story.
đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.